đi ra ngoài thì hồi làm ra dơ đó. Có bà cái ông mà mướn cạn hơi tại vì tiếp tục vậy sao mình không cái này còn sống mà mình ăn luôn hả? Không, hồi mình sẽ cắt, rồi mình sẽ gọt rồi. Nhưng mà cái này nó sống mà ăn Mình ăn sống chứ, mình ăn sống nó sống lâu á. nhưng mà thường legume nó phải ngâm. Không, ăn sống luôn mà. Cái này đâu. Khỏi Vào ngâm đây luôn. xong, vào đây xong luộc. Luộc. Bây giờ ở dưới kia đó là làm sao làm được rồi. Về trộn hết này luôn. Hết chưa? 2 bàn, 3 bàn, 4 đủ. Rồi mấy người. 30 người. 30 người. Dạ. một bàn nữa thấy phải Lỗi tất cả những người nào mà có đăng ký học làm sushi xin trình diện. Dạ. Xin mời tất cả mọi người. Rồi bây giờ mấy người nào giờ có cái trong cái sushi này mình có cái cà rốt, bỏ cà rốt vô, les carottes, ça c'est haricot vert, ça c'est radis, le radis je crois que c'est le radis noir, hein? Radis noir. En fait c'était noir mais on l'a collé, ça devient blanc. Avocat, trái avocat, mọi người thấy hết rồi hả? Trái dưa leo được con cốm quá. Cái này là radio Saumur, nó bán trong chợ như thế này. Nếu mà một c'est vendu en supermarché comme ça, radio Saumur. Cái này có trụng không anh chị? Không. Cái đậu này với cái cà rốt trụng thôi ha. Rồi để em nói cho. Rồi cái này là cái dĩa legume nha. Đẩy qua từ từ để mọi người coi ha. Thì trên cái dĩa legume này á, mình thấy 5 loại legume mà có 2 loại trụng, tức là cà rốt với lại haricot vert. Rồi cắt ra như vậy đó. Voilà, là c'est les ingrédients pour faire le sushi végétarien. cái này là radis Cái này cũng xong rồi ha chị. Đây thì mình giữ mỗi bàn mình giữ cái dĩa vậy đó để hồi mình cuốn. Và cái này chỉ có 2 cái trụng là cà rốt với lại haricot vert. Ça faut faire bouillir ça. Oui, c'est faire bouillir ça et ça. Còn cái gì đây anh? Cái này là cái củ cải mà cái khoai gì đó hồi nãy đó. Saumur là như là nó ngâm vậy đó chị. Ngâm Nó có cái bao hồi nãy. Còn cái này có phải faire bouillir không? Không, chỉ có 2 cái này thôi. Cái này là sống này là trong cái bao nó ra. Ça y est, c'est bon. Cho qua kia luôn. Đây tôi nói cho. Bây giờ anh Phi sẽ giải nghĩa rõ ràng cho mọi người một chút im lặng chút xíu. Un peu de silence, il va vous expliquer l'origine du sushi. C'est très important. Après, on a largement le temps de voir les ingrédients. Là, on vous donne un petit aperçu, mais on aura largement le temps de voir. Ne vous inquiétez pas. Nhưng mà Đức đâu làm sao dịch liền xuống đây liền. Anh cái gì nói tiếng Việt đi rồi Đức dịch gì được thì Đức dịch cho anh nha. Ok. Anh đứng ngay chỗ đó luôn nha. Parler en vietnamien et on va parler en français. D'accord. Merci. Bon, cái sushi đó là sushi. Xin bà con cho xin một phút là yên lặng. Để xin nói sơ sơ về sushi của Nhật. Sushi của Nhật đó, có nghĩa là một cái loại cơmยักษ์người ta cuốn vô trong cái ong biển và trong đó mình có thể là mình để tất cả
những cái gì mình muốn. Nó rất lớn rồi nè. Chẳng hạn như là tôm, cá, là những cái gì mình có thể để vô. Thì trong lúc đó mình cũng có thể để tất cả những legume để mình ăn, giống như là mình nói là sushi vegetarian nha. Đây người ta dịch bớt rồi. Dịch từ khúc rồi. Alors, d'après ce que j'ai pu retenir, le sushi c'est à partir d'algues, des algues au Japon. Et maintenant, on peut faire un autre type de sushi et on peut en fait finalement mettre tout ce qu'on veut dedans au lieu du poisson. Là, on va faire spécialement le sushi végétarien. Alors la difficulté, c'est de mettre des légumes en forme pour que ça soit, après quand vous allez rouler le rouleau de sushi, pour que ça soit bon. Et on peut pas mettre n'importe quel légume, et ça je pense qu'il va vous expliquer en détail. Tại vì sushi đó nó có 5 loại sushi khác nhau. Sushi là có tiếng chung, chứ thực ra nó có 5 loại để mà cuốn khác nhau. Thì cái sushi thứ nhất á, là kêu là sushi nấm, giống như cái cơm dắt của mình dắt lại, rồi mình để trên đó là cá, là thịt, là đủ thứ những gì mình muốn. Và cái technique ăn cái sushi của cái nấm đó có nghĩa là tất cả những cái cá màu đỏ là mình sẽ ăn trước, và cá trắng mình ăn sau. Tại vì cá đỏ nó thanh hơn cá trắng. Đó, thành ra khi mình ăn sushi á, thì mình ăn cái giòn ngoài trước. Tất cả những cái dĩa sushi người ta làm á, mình ăn cái vòng tròn ngoài trước, mình từ từ mình ăn vô trong, chứ không phải là mình gắp một cái miếng sushi ở trong trước. Tại vì những người bếp khi người ta làm, người ta đã sắp xếp những cái món nào mình phải ăn trước thì ăn sau. Thì bình thường mình ăn sushi, người ta nói mình có thể mình ăn chung với một cái gừng, nhưng mà cái gừng đó mình không ăn chung. Cái gừng đó là mình ăn giữa hai miếng sushi, có nghĩa là một cái miếng trước mình ăn, rồi cái mình ăn miếng gừng vô để cho nó bay mùi của cái miếng sushi đầu tiên, rồi lúc đó mình ăn cái sau, chứ không phải là ăn chung. Đó. Rồi cái sushi cuộn đó, Cái này phải dịch cho chúng ta là. Alors, il est en train de vous expliquer 5 sortes de sushi. J'ai pas pu écouter tout, mais la première sorte, c'est un sushi qu'on va modeler avec la main. D'accord? Et on met dedans 2 types de poissons. Poisson à viande rouge et poisson à viande blanche. La chair blanche. Hein, d'accord? Et en fait, on va manger d'abord la partie rouge, parce que c'est la plus difficile à manger, puis la partie blanche. Voilà, donc ça c'est le premier sushi qu'on modèle un petit peu à la main. Et pour manger ce genre de sushi, on mange aussi du gingembre. Mais en fait c'est une erreur, c'est pas de manger le gingembre avec le sushi, c'est manger le gingembre entre les 2 rouleaux de sushi. Ça, pourquoi on mange le gingembre entre les deux? Pourquoi? Éliminer le goût de D'accord, donc c'est pour éliminer, parce que le goût est très fort. Donc d'abord, l'ordre c'est le poisson rouge et le poisson blanc, parce que le poisson rouge à chair rouge est beaucoup plus difficile à manger. Et le gingembre, ça sert pour éliminer un peu le goût, un peu de la viande de poisson crue. Quel poisson blanc on le met? Le poisson blanc, on a du dorade, du thon. Dorade, thon. Ouais. Même des calamars. Oui, aussi. Les poissons rouges, c'est le saumon. Thon. Thon rouge. Oui, thon rouge, oui. Et deuxième sushi, c'est le sushi cuộn. Oui, có nghĩa là mình có một cái rong rồi mình để cơm vô, rồi tất cả những cái garniture đó mình cuộn vô trong đó, kêu là sushi cuộn. Thì cái sushi cuộn đó người ta kêu là maki. Đấy, maki. Rồi kho dèm đó thì mình có một cái sushi gói như là cái bánh vậy đó, giống như một cái giống như một cái bánh tét, nhưng mà nó mỏng mỏng ra đó, thì mình cũng để thịt lên trên, nhưng mà cái sushi đó người ta gói xong người ta cắt ra, chứ không phải là từ bọt xanh. Rồi cái cắt kèm đó là sushi lên men, ça c'est le plus important. Cái sushi lên men có nghĩa là người ta để cơm cho nó lên men, thì cái men đó nó sẽ thành chua.
Thì hiện tại bây giờ mình ăn sushi á, mình không có thời giờ để cho cái sushi nó lên men, mà nó rất là khó ăn. Thành ra khi mình ăn bây giờ đó, mình để giấm vô à la place, thay vì lên men ta để giấm vô cho nó dễ ăn. Đó, chứ thiệt ra hồi xưa đó cái này cái sushi đúng là phải để lên men. Thì còn một cái nữa là cái sushi chiên, có nghĩa là mình làm cái sushi xong mình ăn không hết, hay là mình làm gì đó cái mình tẩm cái bột chiên của Nhật á, là kêu là biết cái bột chiên tôm á, mình để tôm nó kêu là bột chiên tôm để cho nó quay tempura, đó mình để tempura vô xong mình chiên, đó là loại sushi nữa. Thì tất cả cái sushi thứ 5 này á, là ở Kobe người ta ăn nhiều nhất. Anh dịch sơ sơ 5 cái đại quên hết rồi nãy giờ. Cái thứ hai là maki, cái thứ hai là maki là gói. Cái thứ ba là sushi gói như bánh, cái thứ tư là sushi lên men, và cái thứ 5 là chiên. Vậy thôi được hả? Quên hết rồi. Đây sushi cổ này. Alors le deuxième Giữ cái vỏ. S'il y en a beaucoup, je m'excuse, je ne peux pas suivre. Ah oui. Deuxième, c'est le sushi qu'on va rouler c'est des rouleaux. Ça s'appelle du maki. Troisième sushi, c'est un sushi qu'on va envelopper comme un gâteau. Ça s'appelle oshimushi. Oshi sushi. Et alors le quatrième type de sushi, c'est un sushi qu'on va utiliser le riz fermenté. Donc comme on n'a pas le temps de faire ce genre de sushi, on utilise souvent du vinaigre en remplacement du riz fermenté.